Mến chào quý vị khán giả, chúng ta đang đến với chương trình talk show trực tuyến Sống khỏe, sống vui. Chương trình được thực hiện bởi công ty truyền thông Life Channel và Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình sẽ cung cấp đến cho quý vị những kiến thức thật bổ ích về các bệnh lý thường gặp, cách nhận biết, mức độ phức tạp của từng căn bệnh, cách thức xử lý, điều trị các bệnh và quan trọng hơn nữa, đó chính là cách để chúng ta có thể phòng ngừa để giúp cho chúng ta chăm sóc sức khỏe của mình thật là hiệu quả, và cũng là cách để chăm sóc cho những người thân yêu bên cạnh chúng ta luôn sống khỏe, sống vui thưa quý vị. Và chương trình Sống khỏe, sống vui ngày hôm nay được phát trực tiếp trên kênh Life Channel và Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 15 giờ thứ Sáu hàng tuần. Quý vị nhớ đón theo dõi nhé. Thưa quý vị, chương trình của chúng ta được thực hiện theo hình thức tương tác trực tuyến. Vì vậy mà quý vị khán giả chúng ta có thể vừa xem vừa đặt ngay những câu hỏi trực tiếp để bác sĩ có thể giải đáp dành cho quý vị ngay trong chương trình. Và nếu như quý vị đang quan tâm đến những vấn đề về sức khỏe của bản thân và của gia đình thì đừng ngần ngại, hãy tiếp tục theo dõi và chia sẻ những thắc mắc của quý vị, gửi những câu hỏi của quý vị về cho chương trình để có thể nhận được những giải đáp trực tuyến ngay trong chương trình của chúng tôi. Và quý vị cũng đừng quên là chúng ta có thể chia sẻ video livestream này cho bạn bè và cho người thân của mình, bởi vì sức khỏe là điều mà ai cũng mong muốn sở hữu. Hãy chia sẻ niềm vui, hãy chia sẻ những bí quyết để chăm sóc sức khỏe từ chương trình. Và đừng quên hãy để thêm hashtag đó là Thăng Sống khỏe, sống vui để có thể theo dõi thêm nhiều video liên quan đến từ chương trình nữa quý vị nhé. Vâng, thưa quý vị khán giả thân mến, trong tất cả những vấn đề về sức khỏe thì chúng tôi nghĩ là quý vị đều biết trái tim đóng một vai trò rất là quan trọng. Quả tim không phải chỉ vang lên những cái nhịp đập trong những cái cảm xúc, tình cảm, mà trái tim thật sự nó đóng vai trò rất quan trọng cho sự sống của cơ thể con người. Và hiển nhiên là những cái bệnh lý về tim mạch, mà trong đó thì căn bệnh là hẹp van động mạch chủ là một bệnh lý thường gặp, và bệnh do rất nhiều những nguyên nhân khác nhau. Song nó sẽ gây ra những cái biến chứng rất là nguy hiểm nếu như chúng ta không phát hiện bệnh sớm và tiến hành điều trị tích cực. Vậy thì nguyên nhân gây bệnh, dấu hiệu để nhận biết căn bệnh này như thế nào và cách để điều trị, rồi làm sao để phòng bệnh đây ạ? Ắt hẳn là mỗi người chúng ta đều đang rất mong muốn sẽ có được lời giải đáp để có thể bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cho các thành viên trong gia đình. Đây cũng chính là nội dung được chia sẻ trong chương trình Sống khỏe, sống vui trong số mở màn ngày hôm nay. Chủ đề của chúng ta sẽ là phòng và điều trị bệnh hẹp van động mạch chủ thưa quý vị. Và để chúng ta có thể hiểu rõ hơn về chủ đề này của chương trình thì ngày hôm nay Diễm Loan xin phép được mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng đến với ý kiến từ chuyên gia. Khách mời của chương trình chúng ta xin được giới thiệu với quý vị, đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Trương Quang Bình, là Giám đốc của Trung tâm Tim mạch, Phó Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, cùng chia sẻ những thông tin thật chi tiết đến cho tất cả quý vị. Xin kính chào bác sĩ ạ. Chào người dẫn chương trình và chào tất cả các bạn đang theo dõi chương trình Sống khỏe, sống vui. Vâng thưa quý vị, như chúng tôi cũng đã nhắc ngay từ đầu, đó là chương trình của chúng ta đang được phát sóng trực tuyến ạ. Vì vậy mà quý vị hoàn toàn có thể là thắc mắc cái gì, đặt ngay câu hỏi cái đó để bác sĩ có thể có phần giải đáp ngay cho quý vị. Và chủ đề ngày hôm nay đó là bệnh hẹp van động mạch chủ. Và quý vị nhớ là comment ở bên dưới. Và đừng quên là share cái livestream này ra nữa nhé, để cho mọi người có thể cùng theo dõi. Và thưa quý vị, ngay bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu tìm hiểu về một căn bệnh mà có lẽ nó cũng là nỗi ám ảnh của rất nhiều quý vị. Thưa bác sĩ, trước hết thì xin bác sĩ có thể chia sẻ tổng quan về căn bệnh hẹp van động mạch chủ và thực trạng người bị bệnh ở Việt Nam chúng ta hiện giờ ạ. Trước tiên thì chúng ta phải hiểu van động mạch chủ là cái van gì. Xin thưa với quý vị là nói trước tiên là nói động mạch chủ. Động mạch chủ là một cái động mạch xuất phát từ tim, xong rồi sẽ dẫn máu đến nuôi toàn bộ cơ thể của chúng ta. Như vậy đây là một cái động mạch quan trọng nhất, lớn nhất của cơ thể chúng ta. Tim chúng ta là ví như là một cái bơm máu. Thì từ tim nó sẽ bơm máu ra động mạch chủ và từ đó sẽ đi dẫn đến nuôi thấp cơ thể. Khi tim bơm máu ra như vậy rồi thì máu có thể trào ngược lại. Nhưng mà với cái vai trò là một cái van động mạch chủ thì nó sẽ giúp cho máu sau khi đã bơm ra khỏi trái tim thì không thể trào ngược lại. Thì như vậy van động mạch chủ là một cái van nó ngăn cách giữa trái tim của mình với động mạch chủ. Nhiệm vụ của nó là giúp cho tim bơm máu ra ngoài một cách dễ dàng, nhưng mà đồng thời ngăn ngừa cái máu từ cái động mạch chủ mình trào ngược trở lại tim. Đó tôi nói về van động mạch chủ. Và hẹp van động mạch chủ là khi trái tim chúng ta bơm ra thì van động mạch chủ sẽ mở, và khi van động mạch chủ mở như vậy thì máu sẽ bơm ra ngoài được dễ dàng. Nếu bây giờ van mở không được
mở một cách hạn chế thì nó gây ra là hẹp van động mạch chủ. Như vậy bất cứ một cái nguyên nhân nào, một cái tổn thương nào làm cho những cái lá van, những cái cánh van của cái van động mạch chủ không mở ra một cách rộng, một cách hoàn toàn trong cái thời kỳ mà tim nó bóp máu ra ngoài thì sẽ gây ra là hẹp van động mạch chủ. Tình trạng hẹp van động mạch chủ ở trên thế giới nó có thể khác với tình trạng hẹp van động mạch chủ ở cộng đồng Việt Nam của chúng ta một chút ít. Trước đây thì bệnh van động mạch chủ của chúng ta chủ yếu là xuất hiện do cái nguyên nhân là thấp tim, và thường là xuất hiện ở những người trẻ tuổi. Trong khi đó bệnh hẹp van động mạch chủ ở các nước tiên tiến hơn thì thường thường là xuất hiện ở những cái người lớn tuổi, 70 tuổi, 80 tuổi mới bị là hẹp van động mạch chủ. Đó là nói về sự khác biệt về cái sự hẹp van động mạch chủ ở cộng đồng ở các nước phương Tây, các nước phương triển và Việt Nam của chúng ta. Dạ, nói như vậy thì tại sao lại có cái sự khác biệt về cái độ tuổi mắc căn bệnh này ở Việt Nam và trên thế giới như thế ạ? Trước khi bước qua điều đó thì tôi xin nói thêm về cái tình hình hẹp van động mạch chủ. Thì hẹp van động mạch chủ là một cái loại tổn thương khá thường gặp, hầu như là đứng hàng đầu trong tất cả các bệnh về van tim. Trong những cái bệnh van tim chúng ta có van 2 lá, van 3 lá, van động mạch phổi và van động mạch chủ. Thì cái tổn thương mà hẹp van động mạch chủ đó là gặp nhiều nhất trong tất cả những cái dạng van tim. Nó có thể chiếm là trên 25% tổng số những cái trường hợp mà bị bệnh van tim ở trong cái cộng đồng của chúng ta. Quay trở lại câu hỏi của Diễm Loan, vì sao có sự khác biệt ở cái độ tuổi mắc bệnh? Thì chúng ta biết rằng tình trạng thấp tim là nó hay xảy ra ở những tuổi thiếu niên. Những cái người em bé từ 5 đến 15 tuổi hay bị thấp tim. Thấp tim là sao ạ? Thấp tim có nghĩa là có một cái quá trình nó bị thấp khớp, xong rồi nó tấn công vào tim, làm tổn thương các van tim. Và khi tổn thương các van tim đó, nó có thể gây ra tình trạng hẹp van hay là hở van. Như vậy, ở những quốc gia nào đang phát triển, tình trạng kinh tế chưa có cao đó, mức sống chưa cao, vệ sinh trong cuộc sống chúng ta chưa cao, thì hay bị bệnh thấp tim. Thì khi mà hay bị bệnh thấp tim thì sau đó diễn tiến tới tình trạng hẹp van động mạch chủ. Thể hiện chừng 20-30 năm sau là thấy hẹp van động mạch chủ rõ, bệnh nhân có triệu chứng hẹp van động mạch chủ. Trong khi đó ở các nước phương Tây, ở các nước mà phát triển rồi đó, thì tình trạng thấp tim lại ít xảy ra. Mà nó lại xảy ra ở những lứa tuổi mà lớn lên, lớn hơn rồi, 70 tuổi, 80 tuổi. Thì cái van lúc đó nó không bị thấp tim nhưng mà nó bị thoái hóa, nó bị vôi hóa. Bị vôi hóa và khi đó thì nó mới gây ra tình trạng hẹp van động mạch chủ. Như vậy có cái sự khác biệt về độ tuổi của hẹp van động mạch chủ giữa những nước đang phát triển và những nước phát triển. Như vậy coi như ở Việt Nam của chúng ta thì đa phần những người trẻ bị là cái nguyên nhân do bệnh lý, nhưng mà ở các nước phát triển thì lại là nguyên nhân do lão hóa một cách tự nhiên. Lão hóa, thái hóa cái van. Như vậy thì không biết là những cái nguyên nhân mà dẫn đến căn bệnh này thì có gói gọn trong những gì mà bác sĩ vừa chia sẻ không ạ? Hay còn những cái nguyên nhân nào khác không ạ? Về nguyên nhân gây ra hẹp van động mạch chủ thì chúng ta thấy là có thể kể đến 3 nguyên nhân chính. Nguyên nhân thứ nhất như chúng tôi vừa nói đó là nguyên nhân bị thấp tim. Thì nguyên nhân thấp tim này đó thông thường thì nó không chỉ tổn thương một van động mạch chủ, mà nó có thể là thấp tim, nó có thể tấn công vào nhiều cái van tim khác nữa. Ví dụ như van 2 lá. Vậy hẹp van động mạch chủ có thể phối hợp với hẹp van 2 lá, có thể phối hợp với lại hở van 2 lá. Nguyên nhân thứ hai mà chúng ta thường gặp đó là nguyên nhân bị hẹp van động mạch chủ mà do tổn thương bẩm sinh. Có nghĩa là từ lúc trong bụng mẹ mới sanh ra là đã có cái tổn thương của cái van động mạch chủ rồi. Và diễn tiến theo thời gian thì nó sẽ tiến đến hẹp van động mạch chủ. Đó là những cái tật bẩm sinh. Van động mạch chủ bình thường, van động mạch chủ có 3 mảnh, có 3 lá van. Nhưng mà với những cái tật bẩm sinh đó thì van động mạch chủ chỉ có 2 lá van thôi. Thì với cái tật mà 2 lá van đó thì nó dễ bị thoái hóa cái van. Thì cho đến thập niên 50 của cuộc đời của cái người mà bị van động mạch chủ 2 mảnh đó thì van nó bắt đầu thoái hóa, nó tiến tới tình trạng bị xơ hóa cái van, nó gây ra hẹp van động mạch chủ. Như vậy hẹp van động mạch chủ này là hẹp van động mạch chủ có nguồn gốc là bẩm sinh, do cái bất thường bẩm sinh của cái van động mạch chủ.
Còn đối với thấp tim là sinh ra van bình thường, sau đó quá trình thấp nó tấn công vào van. Nguyên nhân thứ ba mà hay thường gặp đó là nguyên nhân như tôi đã nói là gặp ở các nước phương Tây, ở những người lớn tuổi, đó là những nhân bị vôi hóa cái van động mạch chủ. Trong quá trình thái hóa, vôi hóa là nó đóng chất vôi, đóng cholesterol trên đó, thì nó gây ra tình trạng hẹp van động mạch chủ. Van nó trở nên cứng, nó không còn mảnh mai mềm mại để nó mở ra một cách dễ dàng, vậy nó hẹp van động mạch chủ. Và thường thường những cái này nó gặp ở lứa tuổi 70-80. Như vậy ở lứa tuổi 15, 20, 30 tuổi hay gặp nguyên nhân đó là thấp tim. Cái khoảng 50 tuổi, 60 tuổi thì hay gặp đó là hẹp van mạch chủ do tổn thương bẩm sinh, từ có dị tật bẩm sinh. Còn lên đến 70, 80 tuổi thì hay gặp là do thoái hóa van, vôi hóa cái lá van làm cái van nó cứng. Như vậy đó là những nguyên nhân thường gặp nhất của hẹp van mạch chủ. Như vậy từ chính những cái nguyên nhân vừa rồi, Loan nghĩ là chúng ta cũng có thể khái quát qua về những cái đối tượng dễ mắc căn bệnh này. Cũng từ nguyên nhân mà ra thì đối tượng theo em là những người bị bẩm sinh, rồi những người bị thấp tim và những người lớn tuổi, đúng không ạ? Như vậy đủ chưa ạ? Còn những đối tượng nào mà mình chưa liệt kê ra không ạ? Có những cái đối tượng khác nhưng mà cái tỷ lệ nó thấp lắm. Ví dụ như có một cái quá trình nhiễm trùng ở tim, ví dụ như viêm nội tâm mạc, nhiễm khuẩn, thì nó có thể tạo ra những cái khối sùi, nó có thể làm hẹp van động mạch chủ. Thì những cái này nó tỷ lệ rất ít. Nhìn chung là 3 cái nguyên nhân tôi vừa kể là những cái nguyên nhân mà thường gặp nhất gây ra hẹp van động mạch chủ. Dạ, và nghe tới đây thì có lẽ là quý vị khán giả chúng ta cũng đang bắt đầu có cái sự lo lắng, bởi vì có thể mình sẽ nằm trong một trong 3 cái nhóm có cái khả năng mắc căn bệnh hẹp van động mạch chủ đó. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cần biết là triệu chứng nào để chúng ta biết được, nhận biết được là mình đang mắc bệnh, để từ đó thì có cái sự điều trị cũng như là tìm gặp bác sĩ cho nó phù hợp ạ. Xin bác sĩ có thể chia sẻ. Nói về triệu chứng của hẹp van động mạch chủ thì chúng ta cần hiểu về sinh lý bệnh, tức là khi hẹp van động mạch chủ thì nó sẽ gây ra những cái tác động, những hậu quả như thế nào. Như vậy, đầu tiên chúng ta nói là tim chúng ta là một cái bơm, nó bơm máu ra động mạch chủ để nó đi dẫn đến nuôi khắp cơ thể của chúng ta. Cái van tim, van động mạch chủ nó ngăn cách trái tim chúng ta với động mạch chủ. Khi mà nó hẹp như vậy thì đầu tiên là máu từ tim sẽ bơm ra rất khó khăn. Tại nó hẹp cái van, thiếu cái lượng máu được bơm ra. Nó phải triển khai một cái lực rất lớn để nó mới tống máu ra ngoài được. Và khi mà nó cố gắng như vậy lâu ngày, đầu tiên thì nó sẽ dày lên, cái thành tim nó dày lên. Giống như là một cái bắp cơ mà chúng ta phải gồng đó, thì nó dày lên. Khi nó dày lên một tới giai đoạn nào đó cũng chịu không nổi thì bắt đầu nó giãn ra. Tim dày trước rồi buồng tim sẽ giãn ra. Và tới lúc đó chịu nổi thì nó bóp hết nổi rồi. Tại nó cố gắng co bóp một thời gian quá lâu, có thể là mấy chục năm. Nó trải qua như vậy thì nó chịu không nổi và nó sẽ yếu đi. Và lúc đó sẽ xảy ra tình trạng suy tim. Đó là mình nói là nó hậu quả tại chỗ của cái trái tim của mình. Hậu quả thứ hai là vì nó hẹp cái van như vậy, máu từ tim bơm ra không được nhiều. Bởi vậy có thể sẽ nuôi các cơ quan ít đi. Máu đến nuôi các cơ quan ít đi. Thì có thể bệnh nhân có cảm thấy mệt mỏi, tại vì thiếu máu đến nuôi các cơ quan mình. Đặc biệt nếu mà nghiêm trọng có thể dẫn đến tình trạng thiếu máu lên não, có thể bị ngất, bị choáng váng, bị ngất đi. Như vậy khi mình hiểu được là vì sao hẹp van động mạch chủ nó gây ra những cái hậu quả như vậy thì mình sẽ nói về những cái triệu chứng. Đầu tiên đó là triệu chứng bệnh nhân bị đau ngực. Đau ngực có nghĩa là tim của mình đang hoạt động như vậy, máu đến nuôi trái tim mình một cách bình thường, bây giờ nó gắng cái sức quá đáng, nó dày lên, nó cần máu nuôi nó nhiều hơn và nó gắng sức làm việc nhiều quá. Như vậy cái cán cân giữa cung cấp máu nuôi nó và cái nhu cầu để nó hoạt động nó bị mất cân bằng đi, và nó xảy ra tình trạng có thể thiếu máu cơ tim và bệnh nhân sẽ có triệu chứng đau ngực. Triệu chứng thứ hai đó là triệu chứng mà chúng tôi vừa nói, đó là bệnh nhân có cảm giác choáng váng hoặc là thiếu máu lên não luôn, bị ngất. Triệu chứng thứ ba đó là triệu chứng về mặt suy tim. Bắt đầu tim lớn lên, bắt đầu bệnh nhân ngộp thở. Là tại vì khi mà suy tim thì tim không hoàn thành chức năng của mình để tống máu ra ngoại biên để nuôi, nó ứ động ngược lại và ứ lên phổi, làm cho bệnh nhân bị sung huyết phổi và từ đó gây triệu chứng suy tim, triệu chứng khó thở của bệnh nhân. Vậy 3 triệu chứng đó là 3 triệu chứng chính. Tuy nhiên có những cái triệu chứng phụ khác nữa. Ví dụ như là khi trái tim chúng ta giãn ra lớn, co bóp nhiều vậy, nó có thể gây đến tình trạng rối loạn nhịp. Từ chuyên môn có thể gọi là bị rung nhĩ,
thì rung nhĩ làm cho bệnh nhân bị hồi hộp, đánh trống ngực, nhịp nhanh, vân vân. Tất cả những cái chuyện đó là những cái triệu chứng mà bệnh nhân có thể cảm thấy được. Bệnh nhân cảm thấy được. Còn những cái triệu chứng mà người thầy thuốc khám phát hiện được là những triệu chứng khác nữa. Thì nếu mà sẵn đây nói là mà triệu chứng khám được thì đó là của các bác sĩ thôi. Các bác sĩ khi khám tim thì có thể thấy tình trạng là trái tim bị lớn, bị dày lên. Và khi mà nghe tim thì vì cái chuyện mà tim nó phải tống máu qua chỗ hẹp đó, có thể nghe những âm thổi ở tim. Thì đó là chuyện chuyên môn của các bác sĩ. Thì đây thì trong chương trình này chủ yếu là nói với các bạn theo dõi chương trình Sống Khỏe Sống Vui này là về ở phía cộng đồng. Bởi vậy xin nhắc đến những cái triệu chứng mà bệnh nhân cảm nhận được. Đó là triệu chứng đau ngực, đó là triệu chứng choáng váng, ngất, khó thở hay tim hồi hộp, đánh trống ngực vân vân. Thì đó là những triệu chứng mà những người mắc bệnh đó có thể cảm nhận được. Còn khi đến bác sĩ thì nhiệm vụ của bác sĩ sẽ phát hiện ra thêm những triệu chứng khác nữa. Thưa quý vị, nghe qua những thông tin mà bác sĩ chia sẻ vừa rồi thì quý vị thấy có quen không ạ? Bởi vì Loan thấy thật sự rất nhiều những người ở xung quanh và thậm chí chính bản thân Loan thấy cũng sẽ có những cái dấu hiệu giống như vậy. Nhưng mà nó giống như vậy chưa chắc đó là bệnh đó. Nó giống thôi. Quý vị có thể thấy chóng mặt, quý vị có thể thấy nhiều khi bị đập trống ngực, quý vị có thể thấy là hình như là những lúc mà mình cảm thấy mình ngợp, gần như là mình cảm thấy mình thở không có được á, thì đó là những cái triệu chứng có khả năng dẫn đến là chúng ta nghi ngờ căn bệnh hẹp van động mạch chủ. Nhưng có phải hay không thì sẽ cần có cái sự chẩn đoán từ phía bác sĩ nào quý vị nha. Bây giờ thì chúng ta theo dõi tiếp, bình tĩnh nè. Khoa nghe tới đây xong nhiều quý vị khẳng định mình bệnh rồi là không phải nha. Nghe tiếp đi ạ. Bởi vì Loan còn đang rất là thắc mắc. Thưa bác sĩ, vừa rồi là bác sĩ có nói là khi mà bị hẹp van động mạch chủ thì sẽ có thể dẫn đến nhiều cái triệu chứng và nhiều cái bệnh khác nhau. Vậy thì nó dừng lại đó chưa ạ? Hay là nó sẽ còn có thêm những cái biến chứng gì khác nữa về lâu về dài nếu như mình không có điều trị ạ? Tất nhiên thì đó là những cái triệu chứng. Với những triệu chứng đó, nếu người bệnh không đi khám bệnh, không được phát hiện bệnh, không được điều trị thì dĩ nhiên là sẽ đến những cái biến chứng nguy hiểm hơn. Ví dụ như là van hẹp nhiều quá, hay là những cái van đó nó bị tổn thương đó, nó có những cái mảng bị sút ra thì có thể là bệnh nhân sẽ bị đột quỵ. Cái chuyện mà ngất xong rồi tỉnh dậy, nhưng bây giờ có thể là chuyện đột quỵ thật sự. Đột quỵ. Đột quỵ có nghĩa là bị tai biến mạch máu não đó. Có nghĩa là thiếu máu lên não, có một vùng não nó bị tổn thương thì nó sẽ gây ra tình trạng đột quỵ như vậy. Thứ hai là có thể bị dẫn đến bị nhồi máu cơ tim. Tại vì tình trạng thiếu máu cơ tim nó nhiều quá, đau ngực nó và dẫn đến nhồi máu cơ tim. Thứ ba quan trọng mà hay gặp đó là tình trạng suy tim. Khi mà tim đã bị suy rồi đó thì chúng ta thấy cái triệu chứng đầu tiên là triệu chứng bệnh nhân rất là khó thở. Và khó thở này càng ngày càng nặng, có thể dẫn đến phù phổi cấp, có nghĩa là bệnh nhân sẽ dẫn đến tử vong. Và cũng có những cái rối loạn nhịp nguy hiểm. Khi mà những rối loạn nhịp đó xảy ra thì có thể ngừng tim, đột tử. Như vậy thì dẫn đến suy tim, phù phổi cấp và có thể tử vong trong cơn phù phổi cấp. Dẫn đến rối loạn nhịp tim, có thể là sẽ đột tử. Vì cái chuyện rối loạn nhịp tim có thể dẫn đến đột quỵ, gây tàn phế suốt đời. Thì đó là những cái hậu quả rất là nghiêm trọng. Và cũng xin nói thêm, nếu mà bệnh nhân có tình trạng xuất hiện đau ngực mà không có điều trị thì cái thời gian sống 5 năm á, chỉ là 50% người là sống quá 5 năm thôi, sau 5 năm thôi. Có nghĩa là tôi bị hẹp van động mạch chủ và đã xuất hiện triệu chứng đau ngực mà tôi không để ý, tôi không điều trị thì theo dõi 5 năm chỉ còn 50% số người hẹp van động mạch chủ như tôi là đấy thôi. Còn nếu mà đã xuất hiện cái chuyện mà ngất hay là choáng váng mà ngất mà chúng ta không tiến hành điều trị thì 50% sống chưa qua khỏi quá 3 năm. Còn nếu mà đã xuất hiện triệu chứng khó thở, suy tim thì thời gian sống còn lại sẽ chỉ khoảng còn 2 năm thôi. Như vậy thì chúng ta thấy những cái triệu chứng đó là báo hiệu những cái tiên lượng không được tốt. Chúng ta phải tiến hành, chúng ta chẩn đoán và chúng ta điều trị ngay. Còn nếu không sẽ xảy ra những cái biến cố như vậy và cái thời gian sống của bệnh nhân sẽ bị ngắn đi rất nhiều. Dạ, nghe những cái thông tin mà bác sĩ vừa nói, đặc biệt là về cái khoảng thời gian giới hạn cho một người có những cái triệu chứng, những cái sự báo hiệu của cơ thể thì quý vị thấy sao ạ? Riêng Loan là cảm giác gần như là mồ hôi mình bắt đầu chảy rồi quý vị, cảm thấy rất là sợ bởi vì ai thì cũng đều quý sức khỏe của mình cả. Điều quan trọng là bây giờ nếu như một trong số những quý vị đang theo dõi chương trình của chúng tôi mà có những cái biểu hiện này thì chúng tôi tin là quý vị đang đặt ra ngay câu hỏi cho mình, vậy bây giờ tôi phải làm gì? Tôi làm gì đây ạ? Hiển nhiên chúng tôi sẽ nói là đi gặp bác sĩ. Nhưng mà nếu như là bác sĩ thì bác sĩ sẽ trả lời như thế nào ạ? Chúng ta sẽ khuyên những người bệnh như thế nào đây bác sĩ?
Thật sự thì trước tiên chúng ta phải khuyên chung ở những trong cộng đồng của chúng ta chưa biết bệnh, chưa có triệu chứng gì hết. Thì đó là cái việc mà khám sức khỏe định kỳ. Thì việc khám sức khỏe định kỳ là một cái điều rất cần thiết để mà chúng ta có thể phát hiện sớm những cái tình trạng bệnh, và từ đó chúng ta theo dõi, hạn chế những tác động có hại của nó. Như vậy những cái việc mà đi khám sức khỏe định kỳ của cơ quan tổ chức hay là chúng ta có ý thức chúng ta khám định kỳ thì đó là cái điều rất tốt. Trong bệnh hẹp van động mạch chủ mà khám định kỳ được một bác sĩ khám nghe tim là có thể phát hiện ra được. Tại nó dễ nghe, dễ nhận biết lắm. Và nếu chúng ta, đặc biệt là nếu chúng ta, đó là khám sức khỏe định kỳ, có nghĩa là đến một cái thời điểm nào đó chúng ta đi khám, chúng ta bắt đầu được bác sĩ khám, nghi ngờ có thể cho những xét nghiệm để làm. Còn chuyện nếu mà chúng ta đã có triệu chứng, ví dụ như triệu chứng đau ngực, thì chúng ta không chờ đến cái định kỳ đó nữa, mà chúng ta nên đến ngay bác sĩ về chuyên khoa tim mạch để mà chúng ta có thể khám và phát hiện ra được đó là chúng ta có bị hẹp van động mạch chủ hay không. Nếu chúng ta bị choáng, chúng ta bị ngất thì chúng ta cũng phải đến bác sĩ chuyên khoa về thần kinh, bác sĩ chuyên khoa về tim mạch để chúng ta có thể phát hiện ra được. Đặc biệt là nếu mà chúng ta có triệu chứng khó thở. Thì triệu chứng khó thở này nó là có thể là do suy tim, có thể là phổi, có thể những khác. Nhưng mà làm sao chúng ta biết, chúng ta loại trừ được hết thì chúng ta phải đến bác sĩ chuyên khoa chúng ta khám. Như vậy lời khuyên đây là chúng ta là những người trong cộng đồng này thì phải đi khám sức khỏe định kỳ. Đó là khi chúng ta chưa có triệu chứng gì hết để chúng ta khám, để chúng ta tăng cường cái sức khỏe của chúng ta hơn. Còn khi chúng ta có triệu chứng như chúng tôi nhiều nói, chúng ta có triệu chứng là đau ngực, chúng ta choáng, ngất, chúng ta có triệu chứng khó thở, chúng ta có triệu chứng hồi hộp, đánh trống ngực quá, thì chúng ta phải đến bác sĩ chuyên khoa để mà chúng ta khám, chúng ta phát hiện. Những bác sĩ chuyên khoa đó người ta có những biện pháp khám và có những biện pháp cận lâm sàng xét nghiệm để có thể tìm hiểu sâu, giúp chúng ta biết rõ chính xác là chúng ta đang bị bệnh tim gì. Dạ, vâng thưa quý vị, chúng ta đang được nghe bác sĩ Trương Quang Bình chia sẻ về những kiến thức bổ ích có liên quan đến căn bệnh là hẹp van động mạch chủ quý vị à. Một cái căn bệnh về tim mà có lẽ là rất nhiều quý vị, nhiều khi mình không có để ý, mình không có biết sự tồn tại của nó, nhưng nó cực kỳ nguy hiểm đó quý vị. Và nếu như chúng ta có những cái thắc mắc có liên quan đến căn bệnh này, đừng ngần ngại, hãy đặt câu hỏi ngay với chương trình ở phần comment bên dưới để chúng ta có thể lắng nghe phần chia sẻ giải đáp thắc mắc từ chính bác sĩ ngay lập tức trong chương trình này luôn quý vị nha. Và chúng tôi rất chào đón những câu hỏi tương tác từ phía quý vị ạ. Còn bây giờ sẽ là một thắc mắc tiếp theo nữa mà thông thường quý vị sẽ đặt ra câu hỏi và Loan xin phép sẽ thay mặt quý vị để có thể gửi đến cho bác sĩ. Thưa bác sĩ, bệnh hẹp van động mạch chủ được điều trị như thế nào đây ạ? Có khó hay không? Và việc điều trị có thể khỏi hoàn toàn hay không? Đặc biệt là về cái khoản chi phí để điều trị thì nó có cao hay không ạ? Tôi sẽ nói từng phần. Từng phần một ạ. Đầu tiên là chúng ta điều trị hẹp van động mạch chủ như thế nào? Thì hẹp van động mạch chủ là một cái cản trở cơ học. Chúng ta không có loại thuốc nào để mà uống để mà từ tình trạng van nó mở không đủ rộng, nó hẹp như vậy chúng ta uống để cho nó mở rộng ra. Ta không có loại thuốc. Thì chúng ta phải dùng những biện pháp điều trị khác. Có chăng thì những cái việc mà chúng ta dùng thuốc đó chỉ làm chậm bớt cái tiến triển của bệnh thôi, làm hạn chế bớt cái biến chứng nó xảy ra sớm thôi, chứ nó hoàn toàn không thể điều trị khỏi hẳn cái bệnh hẹp van động mạch chủ được. Như vậy về điều trị nội khoa, sử dụng thuốc không có thể điều trị bệnh hẹp van động mạch chủ này một cách hiệu quả. Vậy chúng ta sẽ bước đến những cái biện pháp điều trị để có thể là gọi là làm sao cho nó hết hẹp. Vậy muốn làm hết hẹp thì trước đây chúng ta chỉ có một cái biện pháp duy nhất, đó là chúng ta phải thay cái van động mạch chủ này đi bằng một cái van nhân tạo. Thì khi mà thay van động mạch chủ bằng một cái van nhân tạo thì đầu tiên đó là chúng ta phải trải qua một cuộc phẫu thuật rất lớn, là chúng ta phải xẻ lồng ngực ra để chúng ta phơi bày được cái chỗ mà vùng van động mạch chủ là nó tiếp nối giữa tim và ở động mạch chủ đó, để chúng ta làm thao tác, chúng ta thay một cái van vào trong cái vị trí cái van bị hẹp. Như vậy thì khi chúng ta thay như vậy thì chúng ta phải có tuần hoàn ngoài cơ thể, chứ tại lúc đó chúng ta phải ngừng tuần hoàn cái tim chúng ta thì chúng ta mới làm được. Như vậy phải trải qua một cuộc phẫu thuật rất lớn. Khi mà thay van động mạch chủ như vậy thì chúng ta có hai loại van động mạch chủ. Một loại van nhân tạo đó là van cơ học, có nghĩa là làm bằng thép, bằng kim loại đó, bằng carbon đó. Và một loại van nữa là van sinh học. Thì với van động mạch chủ mà cơ học đó,
thì chúng ta thay vào đó thì nó không có hư theo thời gian, tại nó bằng thép mà, nó có thể tồn tại làm việc với chúng ta, với trái tim chúng ta 30 năm, 40 năm vẫn được như thường. Nhưng mà nó lại có cái khuyết điểm là đó là một cái vật lạ, nó bằng kim loại, như vậy thì nó có thể tạo ra tình trạng huyết khối. Nó vật lạ mà, thì nó là huyết khối, mà khi huyết khối chỗ đó thì nó có thể kẹt cái van lại, hoặc là huyết khối đó nó bung ra, nó chạy chỗ khác, nó tắc chỗ khác. Những người bệnh phải uống thuốc kháng đông, gần như là còn cái van trong cơ thể chúng ta thì chúng ta phải uống thuốc kháng đông, coi như là uống suốt đời, uống thuốc suốt đời. Yeah. Mà sự uống thuốc suốt đời đó nó có những cái phiền phức. Ví dụ như là một người phụ nữ còn trẻ mà phải uống thuốc kháng đông thì nó dễ chảy máu. Thứ hai nữa, những thuốc kháng đông đó có thể ảnh hưởng đến quá trình mang thai, thai nhi có thể bị ảnh hưởng. Yeah. Bởi vậy là rất là khó khăn. Và thứ hai, khi mình uống thuốc kháng đông đó, nếu mình theo dõi không kỹ thì có thể xảy ra biến chứng là bị xuất huyết. Tại vì thuốc kháng đông vô bởi một mức độ chúng ta phải canh. Nếu mà thuốc kháng đông không đủ liều thì nó máu đông nó kẹt cái van. Còn nếu mà nó quá liều thì có thể gây ra tình trạng xuất huyết. Thì đó là cái khuyết điểm của van động mạch chủ mà nhân tạo, mà cơ học bằng thép. Yeah. Giờ chúng ta y học có phát triển là van động mạch chủ sinh học, dùng những cái mô thôi, bình thường thôi, để mà có thể là thay thế cái vai trò của van động mạch chủ cơ học. Thì với cái van đó thì bệnh nhân không cần uống thuốc kháng đông. Yeah. Những cái người phụ nữ trẻ không muốn lệ thuộc vào thuốc kháng đông, không muốn gắn bó cuộc đời mình với bệnh viện và tới thử máu để kiểm tra thiếu kháng đông đó hoài, thì có thể sử dụng van động mạch chủ sinh học, một tiến bộ đó. Nhưng mà thật sự van động mạch chủ sinh học khi là ở cái vị trí của van động mạch chủ đó thì làm việc chừng 10 năm, 12 năm là nó bị thoái hóa, nó chịu không nổi với cái lực máu đi qua, phải đóng, phải mở thường xuyên như vậy. Thế khi 12 năm chúng ta cái van đó hư, vậy là phải thay, lại phải thay có nữa. khi là lúc đó lại phải thay một cái van cơ học. Yeah. Thì đó là cái thời rất là lâu rồi, cho đến những năm gần đây thì chúng ta có những cái biện pháp gọi là không có thay van mà chúng ta sửa van. Sửa van. Thì sửa được ạ? Sửa van, người ta mở ra người ta sửa. Thì có một tác giả người Nhật là bác sĩ Ozaki sẽ giới thiệu một cái phương pháp gọi là phương pháp sửa van. Thì cũng để những cái van đó, những cái mép nào mà nó bị vôi, nó bị cứng quá rồi thì có thể cắt bỏ. Xong rồi ổng dùng cái màng ngoài tim. Tim mình nó có màng ngoài tim. Yeah. Ổng lấy một cái mảnh màng ngoài tim mà ổng đó, ổng gắn vào chỗ cái vị trí những lá van đó. Gọi là chúng ta sửa van lại chứ không cắt bỏ nguyên cái van nó bỏ đi. Sửa van, đó là phương pháp sửa van của tác giả Ozaki. Thì thật sự khi mà tác giả này đã làm thì hiện nay đã làm rất nhiều, giới thiệu cũng trên 5.000 ca rồi và kết quả cũng rất là tốt. Yeah. Theo dõi, có những ca theo dõi 8-9 năm rồi mà nó vẫn còn hoạt động rất là tốt. Thì phương pháp đó được giới thiệu tại Việt Nam rồi, và một số trung tâm của Việt Nam cũng đã làm được cái phương pháp Ozaki này, mà ngày nay còn cải tiến hơn nữa. Như vậy phương pháp mổ Ozaki là cũng phải mở ngực ra, lấy màng ngoài tim, xong rồi tạo hình cái lá van động mạch chủ để gắn vào van động mạch chủ. Còn bây giờ thì chúng ta tiến bộ hơn, chúng ta sẽ gọi là mổ mà Ozaki mà ít xâm lấn. Ít xâm lấn có nghĩa gì? Chúng ta dùng động tác nội soi, chúng ta chỉ đục một lỗ ngực thôi, vô chúng ta mổ để chúng ta lấy màng ngoài tim. Và đồng thời hồi đó phải mở nguyên cái xương ức này ra, thì bây giờ chỉ mở có 6 cm thôi, ngay chỗ van đó. Và chúng ta gọi là phẫu thuật ít xâm lấn, gọi là minimal invasive. Thì chúng ta không phải mở ngực nhiều, thì vết sẹo không lớn, cuộc mổ nó sẽ có thể ngắn hơn, nhẹ hơn, và bệnh nhân sau đó thì sẽ dễ hồi phục hơn. Như vậy đó là chúng ta kết hợp cả lấy màng ngoài tim bằng phương pháp Ozaki, nhưng mà kết hợp cả phẫu thuật nội soi và phẫu thuật ít xâm lấn để chúng ta làm điều đó. Vậy chúng ta thấy là nó tiến bộ rất nhiều rồi. Nhưng mà tôi sắp giới thiệu thêm với quý vị một cái kỹ thuật khác nữa, mà cũng là thay van động mạch chủ. Nhưng mà thay van động mạch chủ với một cái phương pháp mà chúng ta không mở ngực. Chúng ta không mở ngực, chúng ta dùng những cái tiến bộ của khoa học bây giờ. Thì cái van động mạch chủ chúng ta, người ta thu xếp nhỏ lại trong một cái ống thông. Cái ống thông này có thể là nhỏ hơn ngón tay út của chúng ta. Xong rồi chúng ta sẽ đưa cái ống thông này vào trong hệ thống mạch máu chúng ta, hệ thống động mạch, luồn vào trong động mạch, luồn vào trong mạch, đi tới cái chỗ van động mạch chủ đó.
và canh ngay cái chỗ van động mạch chủ đó hẹp đó, chúng ta bung cái van kia ra, chúng ta đẩy ra khỏi ống thông, nó bung cái van đó ra. Bung cái van đó ra thì nó mở rộng cái chỗ đó và nó hoạt động giống như một cái van động mạch chủ bình thường. Tại chúng ta không cần phải lấy cái van cũ ra, không cần van, chúng ta ép nó lại luôn để cho cái van mới nó hoạt động, gọi là thay van động mạch chủ qua đường ống thông. Mà lúc đầu thì chúng ta thấy rằng là mình phải gây mê người bệnh nó làm, nhưng mà hiện nay có những trung tâm mà làm nhuần nhuyễn, những cái van mà được chế tốt đó, có khi là không cần gây mê người bệnh cũng có thể làm được như vậy. Đấy là một sự tiến bộ rất là tuyệt vời, từ một cái cuộc mổ lớn kéo dài, mở ngực tuần hoàn ngày cơ thể rồi vân vân. Chúng ta tiến đến một cái việc là chúng ta không cần phải mở ngực, không cần phải gây mê, không cần tuần hoàn ngoài cơ thể, chúng ta có thể thực hiện thay van động mạch chủ qua da như vậy. Tuy nhiên thì như vậy thì nói về cái chuyện mà thay van động mạch chủ qua da thì có thể chúng ta sẽ nói thêm tới những cái điểm khác. Như vậy trước đây 100% là chúng ta không có lựa chọn nào khác khi bị hẹp van động mạch chủ, chúng ta phải phẫu thuật mở để thay van. Nhưng mà ngày nay thì chúng ta có phương pháp thay van động mạch chủ qua đường ống thông. Như vậy thì trường hợp nào chúng ta sẽ áp dụng cái mổ mở để chúng ta thay van, trường hợp nào chúng ta áp dụng thay van động mạch chủ qua đường ống thông. Như vậy là phải tùy trường hợp nữa hả bác sĩ? Loan tưởng đâu là đó là một cái sự tiến bộ của khoa học và tất cả mọi người đều có thể áp dụng như vậy thì tốt hơn chứ. Và tôi cũng có trình bày ví dụ cách đây 10 năm là những trường hợp nào không mổ mở được, ví dụ nặng quá không chịu nổi vật thì người ta mới thay van động mạch chủ qua da. Tức là những thuộc loại phẫu thuật nguy cơ cao thì chúng ta mới thay van động mạch chủ qua da. Nhưng mà tới hôm nay thì những người nguy cơ thấp thay van động mạch chủ qua da vẫn tốt như thường. Bởi vậy có thể trong giai đoạn này là ưu tiên chọn lựa thay van động mạch chủ qua da, qua ống thông. Chừng nào mà không làm được thì mới chuyển qua mổ mở. Như vậy quá trình nó đã về mặt chỉ định, nó đã đảo ngược trở lại rồi. Và cũng cung cấp thêm một thông tin nữa, đó là thay van động mạch chủ qua da thì chúng ta cuộc phẫu thuật nó rất là nhẹ nhàng. Cái cuộc thủ thuật đó, gọi chính xác là thủ thuật đó rất là nhẹ nhàng. Có thể 3 ngày là có thể bệnh nhân xuất viện được, nếu mà chúng ta làm thật là tốt đó, xuất viện được. Và những công trình nghiên cứu đã lên tới 10 năm rồi, thì sau 10 năm đó cái van mà nhân tạo mà động mạch chủ qua da đó nó vẫn còn hoạt động tốt. Vẫn còn hoạt động tốt, không có thua kém gì một cái van thật sự hết. Thì cho thấy rằng cái triển vọng của này nó sẽ giúp đó. Có một chi tiết đó là về chi phí không ạ? Về chi phí, thật sự quý vị khán giả chắc chắn là sẽ rất là quan tâm đúng không ạ? Thì chi phí của cái van động mạch chủ qua da này đó khá đắt tiền. Khi mà đầu tiên mà vào Việt Nam của chúng ta thì giá của một cái van đó là khoảng 700 triệu đồng. Wow, có thể nói là một gia tài. Nhưng mà ngày nay nó đã xuống bớt thì nó khoảng 550 triệu đồng. Và sắp tới sẽ có những cái công ty người ta sẽ chế tạo những cái van theo cái hình thức đó mà giá nó sẽ càng xuống hơn nữa. Và khi càng xuống hơn nữa thì nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của nhiều người. Chứ trước đây có những người nào khá giả thì mới làm được điều đó mà thôi. Về mặt kỹ thuật thì thay van động mạch chủ qua da là một cái thủ thuật gọi là thuộc kỹ thuật cao. Giá đắt tiền, kỹ thuật cao, không phải trung tâm nào cũng thực hiện được cái chuyện này. Chỉ có một số trung tâm trên nước ta làm được thôi. Đếm trên đầu ngón tay thôi, chưa nhiều. Mà tôi nghĩ rằng và cũng hy vọng rằng trong tương lai thì sẽ nhiều trung tâm hơn làm được, và đồng thời cũng giá nó xuống thì vậy nó sẽ phục vụ được cho nhiều người bệnh của chúng ta hơn. Thật sự thì khi nghe tới cái khoản chi phí thì có lẽ nhiều quý vị ở đây chúng ta phải lắc đầu, có một cái sự ngao ngán nhẹ. Bởi vì dù sao đi chăng nữa thì như Lan cũng nói, đó là một cái khoản chi phí có thể nói là cả một cái gia tài, và nó cũng sẽ tương ứng cho cả một cái công trình nghiên cứu khoa học. Đôi khi là tốn cả một đời người thì mới có thể nghiên cứu ra được. Nên là nó phải có cái giá của nó, đúng không quý vị? Chúng ta cũng phải đồng ý về cái chuyện đó. Tuy nhiên thì với những quý vị nào mà cái điều kiện kinh tế của mình ở cái mức hạn hẹp hơn thì không biết là hiện nay có những cái phương pháp điều trị nào khác hay không để có thể hỗ trợ cho người bệnh ạ? Thì
Với chuyện mà mổ mỡ để thay van và mổ nội soi để mà sửa van, thì khi mà chúng ta mổ mỡ để thay van đó thì cái giá của một cái van mà chúng ta mổ mỡ để thay van nó khoảng 40 triệu đồng. Thì không có cao, chưa tới 1/10 của đó. Chỉ có điều là trải qua một cuộc phẫu thuật như vậy phải nằm viện lâu hơn, có khi là phải 2 tuần mới ra viện được. Còn nhiều người hay lắm thì 10 ngày, 2 tuần chúng ta ra viện được, và chịu những cái nguy cơ của cuộc phẫu thuật. Chuyện của nguy cơ của gây mê, nguy cơ của thở máy trong đó, vân vân, nguy cơ của mỡ ngực rất là nhiều có nguy cơ như vậy. Và cái tiền van thì như đó, và tất cả những cái chi phí khác thì cộng lại thì tôi nghĩ là cũng khoảng 100 mấy mươi triệu. Trong đó thì bảo hiểm y tế có chi trả được thì cũng khá, cũng khoảng phân nửa của cái chi phí đó. Còn phương pháp Ozaki á, thì có thể nó còn rẻ hơn một chút. Ozaki lại rẻ hơn. Tại vì mình không cần mình chỉ lấy cái mô của người bệnh, tức là cái màng ngoài tim, chúng ta sửa chúng ta đấy thôi. Chứ chưa không cần thay một cái van đó thì có thể giá nó thấp xuống được 30-40 triệu. Thấp được 30-40 triệu tại vì mình không cần cái van nữa. Tuy nhiên thì cái phương pháp Ozaki này không phải bất cứ bệnh viện nào cũng làm được. Hiện nay chỉ có một số trung tâm đếm trên đầu ngón tay của Việt Nam mình có thể thực hiện được phương pháp Ozaki này thôi. Như vậy thì tất cả những cái đó tạo thành những cái lựa chọn cho nhiều tầng lớp người bệnh, kinh tế như thế nào, rồi đặc điểm bệnh của như thế nào, để mà chúng ta, người thầy thuốc có thể chọn lựa và giới thiệu cái phương pháp nào gọi là tối ưu nhất cho người bệnh để mà mang lại kết quả tốt nhất cho anh ta. Thật sự là ngày hôm nay rất là cảm ơn bác sĩ, bởi vì quý vị cũng biết đó, khi mà chúng ta có những cái vấn đề về sức khỏe, đa phần quý vị mà đến bệnh viện hay quý vị có bệnh thì quý vị rất là lo lắng, và đâm ra là mình có hỏi bác sĩ đi chăng nữa đó, mình cũng chữ nghe chữ không, và mình cũng sẽ hơi bị lúng túng. Vì vậy mà ngày hôm nay chúng tôi đang giả lập đó là một cái câu chuyện của một người bệnh và thắc mắc để đem đến hỏi bác sĩ, và bác sĩ vừa rồi cũng đã chia sẻ rất là chi tiết, rất là chân tình dành cho chúng ta luôn. Nên là quý vị nào mà có những vấn đề về sức khỏe liên quan tới căn bệnh này thì chúng ta có được cho mình những cái sự chọn lựa. Quý vị có thể là cân nhắc quý vị nha. Và tốt nhất vẫn là phải điều trị quý vị Chứ còn nhiều quý vị hay nói là thôi kệ bệnh thì cứ lướt qua tới đâu hay tới đó. Chúng tôi khẳng định với quý vị là nếu mà cứ tiếp tục lướt qua thì như bác sĩ chia sẻ, cuối cùng cái kết của chúng ta thật sự rất là đau lòng thưa quý vị. Và bây giờ thì chúng tôi thấy là bắt đầu nhận được rất nhiều những cái tín hiệu tương tác từ phía quý vị khán giả. Xin phép là sẽ đọc những cái câu hỏi từ khán giả gửi về cho chương trình. Thưa quý vị, ngày hôm nay thì khán giả gửi về cho chương trình từ fanpage đây ạ. Câu hỏi có nội dung là uống thuốc như thế nào để trì hoãn tiến triển bệnh hẹp van động mạch chủ thưa bác sĩ? Thưa các bạn, việc như tôi đã trình bày hồi nãy, cái việc mà điều trị nội khoa uống thuốc đó chỉ trì hoãn được tiến triển của bệnh thôi, chứ không làm điều trị khỏi hẳn cái tình trạng bệnh được. Ví dụ như là bệnh nhân có những cái tình trạng nhịp tim nhanh quá, có thể làm thúc đẩy thêm quá trình tiến triển của bệnh, thì chúng ta có thể sử dụng những loại thuốc để cho tình trạng nhịp tim đó nó chậm lại bớt, nó đừng có phụ thêm với cái tình trạng hẹp van động mạch chủ để mà có thể hẹp thêm. Hoặc là nếu mà bệnh nhân bị hẹp van động mạch chủ mức độ vừa mà do thấp tim, thì những cái tiến trình điều trị phòng thấp để đừng bị những cái đợt thấp khác nữa, thì nó cũng giúp cho cái sự tiến triển của bệnh hẹp van động mạch chủ này nó ít hơn. Tuy nhiên trong bệnh hẹp van động mạch chủ thì cái việc sử dụng thuốc, cái hiệu quả nó mang lại không nhiều. Nhưng mà dù sao đi chăng nữa thì chúng ta cũng vẫn phải duy trì một cái sự lạc quan quý vị nha. Nếu như có mắc bệnh này thì vẫn phải lạc quan lên, bởi vì chúng tôi vẫn thường hay nói tinh thần sẽ quyết định cái khả năng điều trị bệnh đến với quý vị, và quý vị sẽ hấp thụ được cái việc điều trị đó đến như thế nào. Mình phải lạc quan lên, chứ nhiều quý vị mà cứ nghe nói tới bệnh xong thấy mình giống cái tự nhiên cái thấy mình suy sụp tinh thần, như vậy thì sẽ rất khó cho cái quá trình điều trị đấy ạ. Và chúng tôi cũng còn thêm rất nhiều những cái câu hỏi nữa cũng sẽ chia sẻ với quý vị trong chương trình ngày hôm nay luôn. Thì thưa bác sĩ, mọi người sẽ rất là thắc mắc vậy thì cái chế độ ăn uống và sinh hoạt dành cho những cái người mà mắc bệnh hẹp van động mạch chủ thì có cần phải thay đổi gì để bảo vệ sức khỏe của họ hay không ạ? Thì đối với chế độ ăn thì nó cũng không có tác động nhiều trên cái bệnh hẹp van động mạch chủ. Nó chỉ giúp không có làm nặng thêm cái tình trạng đó. Ví dụ như là nếu bệnh nhân đã có tình trạng thay đổi về tim, dày tim hoặc giãn tim rồi, sắp sửa có tình trạng suy tim, thì chế độ ăn mà ít muối, tức là nhạt đi đó,
thì có thể làm chậm trễ cái sự diễn tiến tới tình trạng suy tim của người bệnh. Với những cái tình trạng ví dụ như là về hoạt động, thì khi mà trái tim mình đã cố gắng hết sức đó để mà có thể tống máu vượt qua cái chỗ hẹp van động mạch chủ, nếu mà mình vận động quá sức, nghĩa là lúc đó chúng ta tập thể lực nặng hay là chơi thể thao đối kháng mà chúng ta không biết chúng ta bị hẹp van động mạch chủ, thì nó sẽ làm cho trái tim nặng nề thêm. Lúc đó tim sẽ cố gắng hơn để đáp ứng lại cái hoạt động của chúng ta, mà nó đã bị hẹp cái chỗ van rồi, thì nó sẽ cố gắng nhiều hơn nữa và thúc đẩy tới cái diễn tiến dễ bị dày tim, dễ bị giãn tim, dễ bị suy tim. Đồng thời có thể trong những lúc chúng ta gắng sức quá mức đó thì nó có thể gây ra tình trạng thiếu máu lên não, bị ngất. Như vậy thì rất là không tốt. Vậy những người bị hẹp van động mạch chủ, ở đây là những cái lời khuyên rất là tổng quát. Chúng ta phải được đến khám bác sĩ chuyên khoa về tim mạch, đánh giá xem chúng ta hẹp ở mức độ nào, hẹp nhẹ hay là hẹp vừa hay là hẹp nặng, mà có những cái lời khuyên thích đáng. Nhưng mà nếu chúng ta đã bị hẹp van động mạch chủ thôi, thì những hoạt động mà thể lực nặng, có tính chất đối kháng, có tính chất tập nặng thì chúng ta nên ngưng đi, mà chúng ta chỉ có làm tập luyện những cái vấn đề để chúng ta bảo tồn sức khỏe, làm trường sức chúng ta thôi, chứ không phải là chúng ta phải tập luyện gắng sức. Dạ, như vậy thì quý vị ơi, tập luyện thể dục thể thao là tốt, nhưng nếu có bệnh thì chúng ta sẽ phải cân nhắc lại cái việc tập như thế nào ha. Còn bây giờ sẽ là một câu hỏi tiếp theo của quý vị gửi về cho chương trình ạ. Vâng, chúng tôi xin phép được tiếp nhận câu hỏi ngay bây giờ ạ. Thưa quý vị, câu hỏi từ khán giả đây ạ. Câu hỏi có nội dung là ở độ tuổi nào thì dễ bị bệnh hẹp van động mạch chủ, nam hay nữ có nguy cơ bị hẹp van động mạch chủ cao hơn? Có lẽ là vị khán giả này thì không có coi ngay từ đầu chương trình của mình, nên là sẽ không có nắm được những cái đối tượng mắc bệnh cũng như là cái độ tuổi. Xin bác sĩ có thể nhắc lại và cũng lưu ý về cái vấn đề giới tính, nó có phải là một trong những cái yếu tố dẫn đến cái việc dễ mắc bệnh hơn hay không ạ? Đối với nguyên nhân mà hẹp van động mạch chủ hậu thấp, tức là do thấp tim gây ra đó, thì cái độ tuổi mà van động mạch chủ mình hay bị tấn công để mà bị tổn thương van, gây ra hẹp van động mạch chủ, hay là tổn thương những cái van khác trong cái tim của mình đó, thì độ tuổi đó là từ 5 tuổi đến 15 tuổi. Độ tuổi đi học và tiểu học, trung học thì hay bị cái đó. Và khi mà bị thấp tim như vậy á, thì nam với nữ thì cũng như nhau. Nhưng mà đối với hẹp van động mạch chủ mà do tổn thương bẩm sinh, van động mạch chủ hai mảnh này vân vân, thì đa số đó là ở phái nam. Đa số phái nam. Có nguyên nhân gì hay không ạ? Mà người thống kê thì người ta thấy rằng cái tỷ lệ nam có thể là đến 80%. Hẹp van động mạch chủ hai mảnh dẫn đến thoái hóa, xơ hóa và gây ra hẹp van mạch chủ. Còn đối với hẹp van mạch chủ mà do thoái hóa, do vôi hóa khi lớn tuổi đó, thì những người nào mà sống trên 70, 80 đó đều có thể bị xảy ra cái tình trạng là hẹp van động mạch chủ do tình trạng vôi hóa, thoái hóa van. Như vậy thì đối với lớn tuổi rồi thì ai mà sống thọ lâu hơn thì sẽ dễ bị này. Thì những quốc gia nào mà tuổi thọ càng lên thì cái cộng đồng của nữ mà càng cao tuổi thì có thể bị nhiều. Vậy tùy theo cái tuổi thọ của mình càng lên thì mình sẽ dễ có nguy cơ mắc cái bệnh đó. Như vậy là lớn tuổi thì nữ lại mắc nhiều hơn nam. Nó cũng như nhau. Cũng như nhau thôi. Nếu mà nữ mà sống thọ hơn thì dĩ nhiên là chúng ta sẽ có hơn. Vậy nói chung là nếu như chúng ta sống thọ thì hiển nhiên chúng ta phải đối diện với những cái vấn đề về lão hóa thôi. Đó là vấn đề rõ ràng, tự nhiên nó như thế, chịu thôi ạ. Nhưng mà ngày hôm nay thì có thể là sẽ có nhiều quý vị chúng ta đặt những cái câu hỏi dành cho chương trình cũng rất là hay, nên chúng tôi sẽ dành thời gian để quý vị có thể đặt câu hỏi nhiều hơn nhé. Không biết là có quý vị nào đặt câu hỏi nữa, xin cho chúng tôi xem ạ. Thưa bác sĩ, câu hỏi là hẹp van động mạch chủ và hẹp van tim có giống nhau hay không ạ? Tim chúng ta có bốn cái van. Đó là van 2 lá, van 3 lá, van động mạch phổi và van động mạch chủ. Như vậy hẹp van tim là nói hẹp một trong những cái van đó hoặc là hẹp nhiều van. Còn hẹp van động mạch chủ tức là hẹp một cái van động mạch chủ của cái tim của chúng ta. Như vậy hẹp van động mạch chủ cũng nằm trong cái phạm trù là hẹp van tim. Như vậy nếu mà mình được chẩn đoán là mình bị hẹp van tim thì nhớ hỏi là hẹp cái van nào, tại mình có tới 4 cái van lận, để chúng ta có thể là có cái cách để mà mình chăm sóc sức khỏe cũng như là điều trị tốt hơn. Xin mời câu hỏi tiếp theo đi ạ. Chúng ta có câu hỏi tiếp theo là chúng ta sẽ cùng chuyển về cho chương trình. Còn bây giờ thì khoan đã, chúng ta sẽ dành thêm một cái câu hỏi nữa từ chương trình ngày hôm nay mà chúng tôi đã thu thập được từ ý kiến của rất nhiều quý vị trước khi bắt đầu đến với livestream này. Thưa bác sĩ, khi nãy chúng ta có nói chuyện với nhau về cái việc là ăn uống sinh hoạt như thế nào để căn bệnh nó không có tăng nặng lên. Nhưng mà không chỉ dừng lại ở đó,
Không ai muốn bệnh hết trơn á bác sĩ. Vậy thì bây giờ mình có cái cách ăn uống hay sinh hoạt làm sao để mà mình phòng ngừa không có mắc bệnh này được không ạ? Với những nguyên nhân đó thì chúng ta phân tích cái cách để chúng ta phòng ngừa. Như vậy ở nguyên nhân mà hậu thấp, tức là do thấp tim gây ra, các bạn thấy rằng là ở cái nước phương Tây thì cái tỷ lệ này nó không còn bao nhiêu hết. Dạ. Chứng tỏ là cái cách sống, cái lối sống, cái mức sống, cái điều kiện sống nó quyết định là có bị thấp tim hay không. Thực sự thì Việt Nam của chúng ta khoảng 30 mấy năm gần đây, 40 năm gần đây thì tỷ lệ bệnh thấp tim tự nhiên nó giảm hẳn. Xin thưa quý vị, khi mà làm bệnh viện chúng tôi thấy rằng những người mà bị hẹp van tim hay hở van tim mà do thấp tim thời điểm gần này nó giảm hẳn. Vậy chứng tỏ là điều kiện sống của chúng ta mà tăng lên, chúng ta biết giữ gìn, chúng ta tới quan tâm sức khỏe. Ví dụ như là chúng ta bị viêm họng, một cái khởi nguồn để có thể bị thấp khớp và vào thấp tim đó. Bây giờ chúng ta được chẩn đoán tốt, chúng ta điều trị sớm vân vân thì cái đó nó giảm hẳn đi cái chuyện là bị thấp tim. Điều kiện sống chúng ta cao ráo, không có ẩm thấp thì cũng ít bị thấp tim hơn, vân vân. Như vậy đó là một biện pháp phòng ngừa để cái chuyện mà chúng ta đừng bị thấp tim. Còn chuyện mà tổn thương từ trong bụng mẹ mà gây ra van động mạch chủ hai mảnh rồi từ từ nó thoái hóa đến 50 tuổi, 60 tuổi chúng ta bị thì chúng ta đâu có biện pháp gì mà để phòng ngừa. Thật sự thì bây giờ y học để có thể tiến tới nữa, có thể dự báo biết hay không thì thật sự thì nó chưa thành hiện thực. Còn việc mà bị thoái hóa van thì đóng nhiều cholesterol, bị vôi đó thì thật sự cái mối liên hệ của nó với chế độ ăn hay mối liên hệ với sinh hoạt hay mối liên hệ với nó là cholesterol máu thì chưa được chứng minh rõ ràng. Chỉ thấy rằng khi mà cộng đồng chúng ta càng ngày càng lớn tuổi lên, trên 70 tuổi nhiều, 80 tuổi nhiều thì bị nhiều. Như vậy thì chúng ta thật sự không có một cái biện pháp mà phòng ngừa cái chuyện mà thoái hóa van ở những người cao tuổi. Thật sự thì trong vấn đề phòng ngừa này chúng tôi không có đặt nặng gì lắm, mà đặt nặng chuyện là chúng ta phải phát hiện sớm tình trạng bệnh để mà chúng ta có biện pháp theo dõi và điều trị thích hợp hơn. Và cái cách phát hiện đơn giản nhất mà mỗi người chúng ta đều có thể thực hiện được đó là đi khám sức khỏe định kỳ. Với lại quý vị sẽ nghe qua những cái chia sẻ của chương trình như thế này thì quý vị thấy có những cái dấu hiệu á, nếu mình có thì mình sẽ gặp bác sĩ để mình hỏi ngay. Vì như vừa rồi bác sĩ cũng có chia sẻ là chỉ cần nghe tim thôi là sẽ biết được quý vị có mắc căn bệnh hay không đấy ạ. Và bây giờ sẽ là một câu hỏi nữa của quý vị khán giả gửi về cho chương trình. Câu hỏi của chúng ta có nội dung là em hay thở hụt hơi, đau nhói ở ngực trái và không biết là tình trạng này thì có liên quan đến bệnh hẹp van động mạch chủ hay không? Là thấy quen cái triệu chứng này quen Thưa quý vị, cái vấn đề là hụt hơi có nghĩa là một biểu hiện của khó thở, vấn đề đau ngực trái như vậy. Nhưng mà tất cả những chuyện này khi mà chúng ta có dấu hiệu như vậy thì chúng ta bắt đầu nghĩ đến là chúng ta có bị bệnh ở tim hoặc là ở những cái cơ quan lân cận ngoài tim. Ví dụ như nếu mà chúng ta thiếu tập luyện dữ quá thì chúng ta khi leo cầu thang như vậy chúng ta dễ bị hụt hơi, hoặc là chúng ta bị bệnh phổi, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính hay viêm phổi gì thì chúng ta cũng có thể bị hụt hơi, hoặc là bị tim. Tim thì bị suy tim, có thể suy tim không phải do hẹp van động mạch chủ mà do hở van hai lá, hay suy tim do bệnh động mạch vành khác vân vân. Hẹp mạch vành thì nó cũng có thể gây ra khó thở. Như vậy nó báo hiệu là chúng ta có thể là có bệnh tim. Còn có cái dấu hiệu đó có chỉ điểm là hẹp van động mạch chủ hay không là chuyện khác nữa. Và khi chúng ta có những cái chuyện này thì chúng ta cảm thấy nó không còn được như bình thường nữa thì chúng ta phải đến bác sĩ để có thể làm kỹ lưỡng hơn, hỏi tất cả những tính chất của hụt hơi, của đau ngực đó một cách kỹ thực hơn, và nếu cần có những cái xét nghiệm để chúng ta có thể xác định được cái nguyên nhân tại sao hụt hơi, tại sao lói ngực như vậy. Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng tôi cũng đã mang đến cho quý vị thật sự đó là những cái kiến thức mà chính bản thân của Loan trước giờ cũng chưa bao giờ nghe qua luôn. Và thậm chí có rất nhiều quý vị chưa bao giờ chúng ta nghe qua cái tên căn bệnh là hẹp van động mạch chủ. Vì vậy chúng tôi rất hy vọng là chương trình Sống khỏe sống vui sẽ thật sự có ích dành cho tất cả quý vị. Bởi vì chúng ta sẽ cập nhật thông tin về các căn bệnh và những cái giải pháp để có thể điều trị chi tiết đến tối đa có thể luôn, từ cái mức chi phí cho tới cái cách chăm sóc người bệnh luôn, để cho quý vị chúng ta yên tâm đó là đến với chương trình là chúng ta đang đến với một bầu trời của sức khỏe. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian để đến với chương trình ngày hôm nay ạ. Chào các bạn.
Vâng, thưa quý vị, hy vọng là qua những chia sẻ của bác sĩ thì quý vị chúng ta sẽ có những cách để phòng và điều trị bệnh hẹp van động mạch chủ. Cũng như nếu có triệu chứng, xin hãy gặp bác sĩ để được tư vấn và được điều trị ngay lập tức để tránh những cái hậu quả đáng tiếc cũng như những biến chứng có thể xảy ra. Và trước khi nói lời chào tạm biệt thì Loan nghĩ là thêm một chút xíu nữa đi, dù sao cũng được gặp bác sĩ rồi thì thôi nhờ bác sĩ thêm chuyện nữa. Đó là xin bác sĩ có thể có đôi lời chia sẻ với quý vị khán giả. Chúng ta nên làm gì để mỗi ngày sức khỏe tim mạch của mình đều được tốt nhất ạ? Về bệnh lý tim mạch thì chúng ta có những cái loại bệnh tim bẩm sinh và chúng ta có loại những bệnh tim mắc phải. Thì đối với những loại bệnh tim bẩm sinh thì y học ngày nay thì cũng đã có những cái tiến bộ là chúng ta có thể chẩn đoán trước sinh để mà chúng ta có thể điều chỉnh sớm hơn để mà có được một trái tim bình thường khi chúng ta ra đời. Thì đó là y học đang phát triển và bệnh viện chúng tôi cũng đang thực hiện những cái chương trình này là tốt. Còn đối với bệnh tim mà mắc phải thì chúng ta nói có bệnh tim và bệnh lý van tim là bệnh lý mà bị thấp tim xong rồi tổn thương van tim hẹp hở, thì ngày nay tỷ lệ bệnh này nó càng thấp. Như vậy về chuyện để bảo đảm sức khỏe của chúng ta, đó là những bệnh tim mắc phải mà kiểu về rối loạn chuyển hóa. Rối loạn chuyển hóa đó là những cái bệnh lý như là tăng huyết áp, bệnh lý đái tháo đường, rồi tất cả những chuyện này gây ra hẹp mạch máu tim. Hẹp mạch máu tim gây ra bệnh lý động mạch vành, đau thắt ngực, nhồi máu cơ tim, suy tim là vân vân đó. Thì đó là cái mục tiêu hiện nay của xã hội chúng ta, phòng bệnh tim mạch, đó là phòng những bệnh tim về mặt rối loạn về mặt chuyển hóa. Như vậy chúng ta phải làm sao đó để mà giảm thấp nhất những yếu tố nguy cơ có thể tác động đến trái tim chúng ta để mà chúng ta có một cái trái tim khỏe. Ví dụ như nếu chúng ta có tăng huyết áp thì chúng ta phải phát hiện sớm tình trạng tăng huyết áp, điều chỉnh huyết áp về mức bình thường. Nếu chúng ta có tình trạng béo phì thì chúng ta phải làm sao đó giảm cân về mức lý tưởng để chúng ta loại bỏ thêm một yếu tố nguy cơ tim mạch đó nữa. Nếu chúng ta có đái tháo đường thì chúng ta phải điều chỉnh đường huyết về mức mục tiêu để mà chúng ta có thể là loại trừ một yếu tố nguy cơ nữa. Nếu chúng ta có tình trạng rối loạn mỡ trong máu, chúng ta phải xét nghiệm, chúng ta phải chẩn đoán ra và chúng ta phải thông qua biện pháp cải thiện lối sống của mình và những cái loại thuốc để điều chỉnh rối loạn lipid máu. Như vậy, nếu chúng ta đang hút thuốc thì chúng ta phải làm sao đó có những biện pháp để chúng ta ngừng thuốc lá đi. Thì tất cả những cái yếu tố nguy cơ đều tác động vào cơ thể chúng ta, tác động vào trái tim. Thì làm cách nào đó trong cuộc sống của chúng ta phải loại trừ những cái yếu tố nguy cơ này trong cái cuộc đời của chúng ta, thì lúc đó trái tim của chúng ta mới thật sự là khỏe mạnh. Vâng, thưa quý vị, một lần nữa có lẽ là chúng ta sẽ dành những lời cảm ơn chân thành nhất đến bác sĩ đã dành thời gian đến với chương trình và mang những lời tư vấn cực kỳ hữu ích dành cho quý vị khán giả. Và xin chúc bác sĩ là sẽ thật dồi dào sức khỏe để tiếp tục công việc từng ngày, giúp cho rất nhiều những bệnh nhân có được cái sự yên tâm trong cái quá trình chăm sóc sức khỏe của mình. Xin được cảm ơn bác sĩ ạ. Xin cảm ơn chương trình. Vâng, thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình của chúng ta cũng đã khép lại. Rất cảm ơn quý vị đã dành thời gian đồng hành cùng với chương trình Sống Khỏe Sống Vui. Và chương trình của chúng ta ngày hôm nay với chủ đề là phòng và điều trị bệnh hẹp van động mạch chủ thì cũng đã kết thúc rồi ạ. Và quý vị đừng quên là chương trình của chúng ta do công ty truyền thông Life Channel và Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện, nên tất cả những thông tin đều sẽ là những thông tin bổ ích và cần thiết nhất dành cho quý vị. Và quý vị nhớ là chúng ta hãy tiếp tục đón xem chương trình cùng với những chủ đề rất hấp dẫn của Sống Khỏe Sống Vui trên kênh Live Channel quý vị nhé. Và chương trình của chúng ta đừng quên là có sự kết hợp của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh ạ. Còn bây giờ Diễm Loan cùng với bác sĩ cũng xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong chương trình lần sau. Xin chào.